Bạn có nghĩ rằng chỉ cần có đam mê và chịu khó một chút là có thể xây được một kênh YouTube thành công? Tôi đã từng tin chắc là như vậy. Vốn là một người đi làm 8 tiếng mỗi ngày, tôi vẫn quyết tâm xây một đế chế nhỏ cho riêng mình trên YouTube. Tôi đã tranh thủ từng giờ nghỉ trưa hiếm hoi, thức thêm vài tiếng mỗi đêm để cày nát hàng trăm video, đọc không biết là bao nhiêu bài viết về thuật toán, về cách làm thumbnail, về cách viết kịch bản. Nhưng kết quả là gì? Thay vì có một lộ trình rõ ràng, đầu óc tôi là biến thành một mớ bòng bong. Tôi biết quá nhiều thứ phải làm, đến nỗi tôi bị tê liệt, không dám bắt đầu vì sợ sai, sợ không hoàn hảo. Và đó là lúc tôi nhận ra một sự thật. Với những người bận rộn như chúng ta, chỉ có đam mê và sự chăm chỉ thôi là chưa đủ. Chúng ta cần một phương pháp thông minh hơn, một con đường tắt để không lãng phí thời gian và công sức vào những thứ không hiệu quả. Trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn 13 bài học xương máu mà tôi ước mình đã biết sớm hơn, để giúp tôi cũng như bạn có thể xây dựng kênh YouTube của mình nhanh hơn và đỡ vất vả hơn rất nhiều. Bài học 1. Sự cô đơn và tầm quan trọng của môi trường. Nếu bạn từng nghĩ đến việc làm YouTube, tôi đoán bạn cũng từng có cảm giác này. Rất khó để chia sẻ dự định đó với bất kỳ ai. Bạn nói với bạn bè có thể họ sẽ đùa. Mày mà cũng đòi làm YouTube à? Trong mắt nhiều người, đây không phải là một con đường chính thống. Sự thiếu ủng hộ này có thể khiến bạn cảm thấy rất là cô đơn. Vì vậy, việc đầu tiên và quan trọng nhất bạn cần làm là tìm cho mình một bệ đỡ, một môi trường gồm những người cùng chí hướng. Đó có thể là một group Facebook, một nhóm chat, hay tốt nhất là những người bạn ngoài đời thật cũng đang muốn xây kênh. Tìm được những người đồng hành sẽ là nguồn động lực khổng lồ giúp bạn đi xa hơn. Bài học 2. Hiểu đúng về sự tăng trưởng và hãy kiên nhẫn. Đừng bao giờ tin rằng làm YouTube là một đường thẳng đi lên. Sẽ không có chuyện video đầu tiên được 1.000 view, video thứ hai được 2.000 view và cứ thế tăng đều. Thực tế nó sẽ như thế này. Video đầu tiên của bạn flop, video thứ hai, thứ ba, thứ 10 vẫn flop. Bạn sẽ đi trên một con đường bằng phẳng và dài dằng dẳng. Tôi sẽ không kể cho bạn nghe chuyện tôi có 1.000 follow đầu tiên như thế nào, vì tôi biết mỗi người có một xuất phát điểm khác nhau. Thay vào đó, tôi muốn chia sẻ một khoảnh khắc mà tôi tin ai cũng sẽ trải qua. Đó là khi bạn nhận được một bình luận đầu tiên từ một người lạ, không phải từ bạn bè, người thân, mà là một người bạn không hề quen biết. Họ nói, cảm ơn bạn, video này hữu ích quá. Cái cảm giác đó, nó giống như bạn tìm thấy một tia sáng trong đường hầm vậy. Nó chứng minh rằng công sức của bạn không phải là vô nghĩa, rằng ở ngoài kia có người cần đến bạn. Và chính những chiến thắng nhỏ bé như vậy sẽ là nhiên liệu để bạn đi tiếp cho đến ngày kênh của bạn thực sự bùng nổ theo một đường cong chữ G, đi ngang rất lâu rồi mới dựng đứng. Bài học 3. Vượt qua nỗi đau của sự thất bại. Và tôi phải thành thật với bạn, cái giai đoạn đầu tiên nó không chỉ khó mà còn rất đau. Nó không chỉ là chuyện video ít view, nó là cái cảm giác khi bạn dồn hết tâm huyết, có khi thức mấy đêm để trau chuốt từng chi tiết rồi đăng lên với bao nhiêu hy vọng, chỉ để nhận lại sự im lặng. Nó là sự thất vọng, cay đắng vì công sức của mình không được ai công nhận, và rồi những câu hỏi độc hại bắt đầu len lỏi vào đầu của bạn. Liệu mình có đang làm trò vô bổ không? Mình có đang đi đúng hướng không? Tệ hơn nữa, bạn lướt YouTube và thấy kênh của người khác có vẻ như họ làm mọi thứ thật dễ dàng. Cái cảm giác tủi thân khi so sánh mình với họ, nó có thể giết chết động lực của bạn nhanh hơn bất cứ thứ gì. Nhưng tôi muốn bạn hãy nhớ kỹ điều này. Chính cái hố sâu của sự thất vọng và hoài nghi này là bộ lọc khắc nghiệt nhất. Đây là nơi 99% mọi người sẽ bỏ cuộc. Nếu bạn có thể đi xuyên qua nó, bạn đã chiến thắng phần lớn cuộc chơi rồi. Bài học 4. Nguyên tắc sắt đá với bình luận tiêu cực. Tôi nói điều này nghe có vẻ lạ, nhưng tôi mong bạn sẽ sớm nhận được bình luận tiêu cực đầu tiên, vì điều đó chứng tỏ nội dung của bạn đã chạm đến đủ nhiều người để tạo ra ý kiến trái chiều. Riêng với cá nhân mình, tôi đã quyết định sẵn một nguyên tắc sắt đá: phớt lờ một cách kiêu hãnh. Tôi sẽ không tốn một giây nào để tranh cãi. Tại sao? Vì thời gian và năng lượng của mình là hữu hạn, đặc biệt với những người còn phải đi làm 8 tiếng mỗi ngày như tôi và bạn. Nếu mình tranh cãi, mình được gì? Có thể là một sự hả hê nhất thời, nhưng sau đó là mệt mỏi và bực dọc. Còn mình sẽ dùng thời gian quý giá đó để trả lời một bình luận tích cực, để lên ý tưởng cho video tiếp theo, để phục vụ những người thật sự yêu quý mình. Im lặng ở đây không phải là yếu đuối, mà là một lời khẳng định. Năng lượng của tôi quý giá hơn cuộc tranh cãi này rất nhiều. Bài học 5. Rèn luyện nội tại. Đừng so sánh mình với người khác. Mỗi kênh có một ngách, một phong cách riêng. Việc của bạn là tập trung vào con đường của mình. Tìm động lực từ crystal khác. Khi thấy nản lòng, hãy xem podcast hoặc video của những người đi trước trong lĩnh vực của bạn. Nghe họ kể về khó khăn ngày đầu sẽ giúp bạn có thêm niềm tin và kiến thức. Bài học 6. Tư duy cốt lõi. Làm vì khán giả không phải vì mình.
Chắc chắn bạn cũng từng trải qua cảm giác này, bạn lướt YouTube và thấy một video có chủ đề y hệt mình, nhưng video đó có vẻ được làm rất đơn giản mà lại có hàng chục ngàn lượt xem. Lúc đó cảm giác của bạn như là một mớ hỗn độn, đúng không? Một chút khó hiểu, một chút bất công và cả tủi thân nữa. Bạn hỏi, tại sao video tâm huyết của mình lại không bằng một video làm qua loa như vậy? Ban đầu có thể bạn tự trấn an mình, chắc là do mình làm sau, kênh của mình còn mới. Nhưng rồi bạn nhận ra vấn đề không phải là đi trước hay sau, mà nằm ở chỗ bạn làm thứ bạn cho là hay, chứ không phải thứ khán giả thực sự cần. Nó cũng giống như bạn là một đầu bếp 5 sao, làm món bò Wellington cực kỳ phức tạp, nhưng khán giả của bạn lúc đó chỉ đang đói và cần một ổ bánh mì nóng giòn. Món ăn của bạn có thể giá trị hơn, nhưng ổ bánh mì mới là thứ giải quyết đúng vấn đề của họ. Nếu video của bạn chưa có người xem, đó là tín hiệu thị trường đang nói với bạn rằng tôi chưa hiểu giá trị bạn mang lại. Bài học 7. Quản lý thời gian cho người bận rộn. Tập trung vào YouTube trước. Nếu thời gian của bạn có hạn, hãy dồn 80% sức lực cho YouTube. Đây là nền tảng có khả năng mang lại kết quả lâu dài nhất. Sau khi có video dài, bạn có thể cắt nhỏ ra để đăng lên TikTok, Facebook sau. Đừng cố gắng xây tất cả mọi thứ cùng một lúc. Quay video theo lô. Thay vì mỗi ngày làm một video, hãy thử dành một buổi để viết kịch bản cho 4 video, một buổi khác để quay hết 4 video đó. Việc này giúp bạn tập trung vào một công việc và tiết kiệm rất nhiều thời gian để chuyển đổi. Đặt lịch và deadline. Đừng chờ khi nào có hứng hay khi nào rảnh, hãy đặt lịch cụ thể trong tuần. Tối thứ Tư, 8 giờ đến 10 giờ là giờ làm YouTube. Và quan trọng nhất, hãy có deadline. Thứ Sáu tuần này phải đăng video. Dù nó hay dở, cứ đăng. Kỷ luật sẽ thắng cảm hứng. Bài học 8. Kỹ năng giao tiếp với người lạ. Cải thiện khả năng thuyết trình. Nói trước camera là một kỹ năng không tự nhiên, một mèo nhỏ. Hãy tưởng tượng bạn đang nói chuyện với một người bạn thân, chứ không phải một cái máy vô tri. Năng lượng và cách nói của bạn sẽ tự nhiên hơn hẳn. Và luôn nhớ khán giả là người lạ. Đừng bao giờ mặc định người xem biết bạn là ai hay đã xem các video trước của bạn. Mỗi video đều phải là một cơ hội để bạn giới thiệu lại mình và thuyết phục một người lạ tin tưởng bạn. Bài học 9. Nghệ thuật đóng gói. Phần quan trọng nhất. Đây là phần tôi muốn bạn tập trung nhất. Nếu video của bạn không có view thì 90% lý do nằm ở đây. Lên kế hoạch, tiêu đề là vua. Bạn nghĩ khâu nào nên tốn nhiều thời gian nhất? Quay phim, dựng phim, viết kịch bản. Sai hết, đó là khâu chọn chủ đề và đặt tiêu đề. Tại sao? Vì khán giả không bấm vào video của bạn vì thumbnail đẹp hay vì bạn là ai. Họ bấm vào vì tiêu đề của bạn hứa hẹn giải quyết một vấn đề họ đang tìm kiếm. Ví dụ, top 5 AI tạo giọng nói hay nhất 2025. Chọn ngành khi nào khi mình không biết mình thích gì. Những tiêu đề này trực tiếp giúp trả lời câu hỏi. Thay vì thời gian bạn dùng để quay và dựng, hãy dành gấp 10 lần thời gian đó để nghiên cứu chủ đề và tiêu đề. Tiêu đề ngắn gọn và drama. Giữ tiêu đề dưới 50 ký tự và thêm một chút kịch tính. Thay vì cắt hát hay hơn, hãy thử Jennie Blackpink tập hát theo phương pháp này. Bạn sẽ chọn cái nào? Thumbnail là nữ hoàng. Cấu trúc thumbnail cần phải đập vào mắt người xem trong 1 giây. Dùng tối đa 3 yếu tố, ví dụ một mặt người, một logo, một dòng chữ ngắn. Đừng nhồi nhét chữ. Gương mặt, nếu bạn chưa nổi tiếng, mặt của bạn không phải là cái hút, nhưng biểu cảm gương mặt thì có. Một gương mặt ngạc nhiên, sốc hay vui mừng tột độ sẽ thu hút sự chú ý hơn một nụ cười thân thiện. Làm thumbnail và tiêu đề trước. Đây là bí mật của những người chuyên nghiệp. Hãy nghĩ ra tiêu đề và thumbnail hấp dẫn trước. Nếu bạn không thể nghĩ ra, đừng làm video đó. Đừng làm render thumbnail. Đừng cố ép tất cả thumbnail phải theo một màu sắc, một phông chữ của thương hiệu. Hãy làm bất cứ thứ gì hiệu quả nhất để người ta phải bấm vào. Bài học 10. Kỹ năng hút và giữ chân. Thành thạo kỹ năng hút. Sau khi người ta bấm vào, 30 giây đầu tiên sẽ quyết định họ ở lại hay không. Trong 30 giây này, bạn phải xác nhận lại lời hứa trong tiêu đề và cho họ biết họ sẽ nhận được giá trị gì. Dùng visual hook. Ngay những giây đầu tiên, hãy làm một hành động lạ hoặc cho xem một vật thể thú vị. Hình ảnh sẽ thu hút sự chú ý trước cả lời nói. Bài học 11. Đơn giản hóa nội dung. Bạn có bao giờ đi khám bệnh và gặp một vị bác sĩ chỉ toàn nói thuật ngữ y khoa phức tạp không? Bạn nghe xong chỉ muốn thấy hoang mang. Nhưng một người bác sĩ giỏi sẽ nói, cơ thể của bạn giống như một chiếc điện thoại. Dạo này pin của bạn hơi yếu, giờ chúng ta tìm cách sạc pin nhé. Làm YouTube cũng vậy. Khán giả đến vì họ có một cơn đau. Đừng cố gắng chứng tỏ bạn thông minh. Hãy cố gắng làm cho khán giả của bạn cảm thấy họ thông minh hơn sau khi xem video của bạn. Bài học 12. Chiến lược tăng trưởng đột phá. Số người đăng ký không còn quan trọng. Thuật toán bây giờ ưu tiên nội dung hay, chứ không phải kênh có nhiều sub.
Đây là cơ hội vàng cho người mới. Có thể thực hiện kết hợp trend và evergreen, ví dụ làm video theo trend, ví dụ Red một sự kiện nóng để kéo người xem mới, và làm video evergreen, ví dụ cách giảm cân để giữ chân họ và có view bền vững. Bài học thứ 13, lặp lại thành công. Đây là bài học quan trọng nhất để kết thúc. Khi bạn tìm ra một video viral, đừng vội làm cái mới, hãy làm lại nó. Bạn có nhớ 1977 Vlog không? Họ nổi lên với video spawn phim mới cậu vàng, và sau đó họ đã làm gì? Họ tiếp tục dùng phong cách phim đen trắng, chế tác văn học, dùng thoại bắt trend. Họ lặp đi lặp lại công thức vàng đó. Khi đã tìm ra mỏ vàng, việc của bạn là đào thật sâu nó, chứ không phải đi tìm một cái mỏ khác. Hành trình này sẽ vất vả, sẽ có lúc bạn hoài nghi, nhưng khi bạn có được thành công đầu tiên, hãy nhớ bài học cuối cùng này, đó là lúc bạn bắt đầu gặt hái thành quả. Chúc bạn may mắn.